Hôn nhân như một hành trình thiêng liêng, là nơi hai tâm hồn đan xen, vẽ nên bức tranh đời người. Cổ nhân dạy, lấy vợ xem tông, lấy chồng xem giống, nhắc nhở rằng chọn bạn đời là quyết định định hình cả một đời. Hạnh phúc không chỉ đến từ tình yêu, mà từ sự hòa hợp, tôn trọng và trân quý. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng chiêm nghiệm những bài học sâu sắc, giúp bạn tránh những lầm lỡ, hướng đến một tổ ấm bền vững. Hãy cùng khám phá, bởi mỗi lời dạy là ánh sáng dẫn lối cho hành trình yêu thương. 1. Người phụ nữ thiếu tôn trọng. Trong hành trình hôn nhân, nơi hai tâm hồn đan xen để dệt nên một bức tranh chung của đời người, sự tôn trọng là sợi chỉ vàng, kết nối và giữ cho bức tranh ấy mãi bền đẹp. Cổ nhân từng dạy, trọng nhau thì phúc tự sinh, khinh nhau thì họa ắt đến. Một mái ấm, dù thiếu thốn vật chất, vẫn có thể rực rỡ ánh sáng của hạnh phúc nếu vợ chồng biết nâng niu giá trị của nhau. Nhưng khi sự tôn trọng vắng bóng, dù ngôi nhà có lộng lẫy đến đâu, cũng chỉ là một vỏ bọc trống rỗng, nơi niềm vui không thể nảy nở. Người phụ nữ thiếu tôn trọng chồng, như một cơn gió lạnh thổi qua ngọn lửa ấm áp của gia đình, khiến nó lập lòe, trực tắt. Nàng không nhìn thấy ánh sáng trong những nỗ lực của người bạn đời, không trân quý những giọt mồ hôi anh đổ xuống vì tổ ấm chung. Thay vào đó, nàng để những lời chê bai, những câu so sánh sắc nhọn tuôn ra như lưỡi dao, cắt vào lòng tự trọng của người đàn ông. Anh làm được gì? Nhìn người ta mà xem. Những lời ấy, tưởng chừng vô tình, lại giống như nhát búa đập vào tảng đá kiên cố của một tâm hồn, khiến nó rạn nứt từng ngày. Dần dà, người chồng, dù mạnh mẽ đến đâu, cũng trở nên lặng lẽ, ánh mắt không còn rực cháy khát vọng, bởi chính nơi anh gọi là nhà đã trở thành chiến trường của sự xem thường. Hôn nhân không phải là cuộc đối đầu, mà là điệu múa đôi, nơi mỗi bước chân cần hòa nhịp với người kia. Khi người vợ không ngừng hạ thấp chồng, không chỉ anh bị tổn thương, mà cả nền tảng gia đình cũng lung lay. Con cái, những tâm hồn non nớt, học cách nhìn cha qua lăng kính méo mó của mẹ. Chúng lớn lên với ý niệm rằng cha mình không đáng kính, rằng giá trị của một con người nằm ở những lời mắng nhiếc thay vì hành động. Một ngôi nhà như thế, dù giàu có đến đâu, cũng chỉ là một lâu đài cát, sẵn sàng đổ sụp trước cơn sóng đầu tiên của thử thách. Câu chuyện xưa kể về một người đàn ông trong một ngôi làng nhỏ, nơi anh ngày ngày gầm mình dưới ánh nắng để nuôi gia đình. Anh không phải là người tài giỏi vượt bậc, nhưng trái tim anh dành trọn cho vợ con. Thế nhưng, người vợ của anh lại không thấy được điều ấy. Mỗi ngày, nàng so sánh anh với những người đàn ông khác, người giàu hơn, thành công hơn. Sao anh không được như họ? Lời nàng như mũi tên bắn vào tim anh, khiến anh dần khép mình lại. Ngôi nhà, từng rộn ràng tiếng cười, trở nên tĩnh lặng. Người chồng ít nói hơn, nụ cười trên môi anh phai nhạt. Và đến một ngày, khi con cái lớn lên, chúng cũng học theo mẹ, nhìn cha bằng ánh mắt xa cách. Khi người đàn ông ấy rời khỏi thế gian, người vợ mới nhận ra rằng chính sự thiếu tôn trọng của mình đã đẩy anh vào một góc cô đơn, ngay trong chính mái ấm mà anh đã dốc lòng xây dựng. Sự thiếu tôn trọng không chỉ là những lời nói cay nghiệt, mà đôi khi là những hành động tưởng chừng nhỏ nhặt. Một cái liếc mắt xem thường, một câu nói mỉa mai trước mặt người khác, hay việc phớt lờ ý kiến của chồng trong những quyết định chung, tất cả đều là những viên đá nhỏ ném vào mặt hồ tĩnh lặng của hôn nhân, tạo nên những gợn sóng phá vỡ sự hài hòa. Người phụ nữ thiếu tôn trọng không nhận ra rằng, khi nàng hạ thấp chồng, nàng cũng vô tình làm suy yếu chính mình, bởi một gia đình chỉ vững chãi khi cả hai cùng nâng đỡ nhau. Cổ nhân từng nói, kính nhau thì con cái hiếu thuận, gia đạo hưng vượng. Một người vợ biết trân trọng chồng không chỉ giúp anh tự tin vươn lên, mà còn gieo mầm phúc đức cho thế hệ sau. Nàng hiểu rằng, mỗi lời khích lệ là một ngọn gió tiếp sức, mỗi ánh mắt tin tưởng là một tia nắng sưởi ấm tâm hồn. Ngược lại, người vợ luôn coi thường chồng, dù chỉ là vô ý, cũng giống như người chặt đi cành cây mà mình đang ngồi, để rồi cả gia đình cùng rơi vào vực thẳm của sự bất hòa. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ thiếu tôn trọng? Hãy lắng nghe cách nàng nói, quan sát cách nàng hành xử. Nếu nàng thường xuyên so sánh bạn với người khác bằng giọng điệu chê bai, nếu ý kiến của bạn bị gạt đi như không đáng kể, nếu những nỗ lực của bạn chỉ nhận được sự dửng dưng thay vì lời động viên, thì đó là dấu hiệu rõ ràng. Một người phụ nữ yêu thương thật lòng sẽ không đẩy bạn vào cảm giác nhỏ bé, mà sẽ là người đứng sau, tiếp thêm sức mạnh để bạn vươn tới những chân trời mới. Hôn nhân như một con thuyền giữa đại dương, cần cả hai người cùng chèo lái. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là ngọn gió lùa vào cánh buồm, giúp thuyền vượt qua sóng gió. Nhưng nếu nàng chỉ biết xô thuyền vào đá ngầm bằng những lời xem thường, thì hành trình ấy sớm muộn cũng chìm trong bão tố. Hãy chọn một người phụ nữ biết nhìn thấy ánh sáng trong bạn, biết trân quý những gì bạn mang đến, dù nhỏ bé hay lớn lao. Bởi chỉ khi có sự tôn trọng, tình yêu mới đủ sức mạnh để vượt qua thời gian.
và ngôi nhà mới thực sự trở thành chốn bình yên để trở về. Hạnh phúc không nằm ở sự hoàn hảo, mà ở cách chúng ta nâng niu giá trị của nhau. Một người vợ thiếu tôn trọng không chỉ làm tổn thương chồng, mà còn gieo mầm bất hạnh cho cả gia đình. Hãy lắng nghe lời dạy của cổ nhân, để trái tim dẫn lối trong việc chọn bạn đời. Bởi một cuộc hôn nhân bền vững không chỉ cần tình yêu, mà còn cần sự kính trọng như hơi thở nuôi dưỡng ngọn lửa mãi cháy. Hai người phụ nữ hay phàn nàn, không biết hài lòng. Trong bức tranh hôn nhân, nơi hai tâm hồn hòa quyện để vẽ nên những tháng năm chung sống, lời nói là nét bút định hình sắc màu của hạnh phúc. Lời yêu thương, khích lệ như những giọt nắng, làm ấm áp tổ ấm. Nhưng lời phàn nàn, oán trách lại giống cơn mưa dầm, gặm nhấm dần niềm vui, để lại một mái nhà lạnh lẽo, ngột ngạt. Cổ nhân từng dạy, lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Một người vợ biết trân quý những gì đang có, biết dùng lời để xoa dịu và tiếp sức, sẽ khiến gia đình như cánh đồng mùa xuân, luôn xanh tươi. Nhưng người phụ nữ chỉ biết than vãn, không bao giờ hài lòng, vô tình biến ngôi nhà thành một cánh rừng khô cằn, nơi tình yêu khó lòng đâm chồi. Người phụ nữ hay phàn nàn giống như người đứng trước một khu vườn rực rỡ, nhưng chỉ nhìn thấy những chiếc lá úa. Nàng không nhận ra giá trị của những gì chồng mình mang lại, dù là một ngày làm việc vất vả, một cử chỉ quan tâm giản dị, hay nỗ lực thầm lặng để gia đình no đủ. Thay vào đó, nàng để lòng bất mãn dẫn dắt, luôn tìm kiếm khuyết điểm, luôn so sánh với những gì người khác có. Sao anh chẳng kiếm được nhiều tiền hơn? Nhìn nhà người ta mà xem. Những lời ấy, dù không vang lên trong giận dữ, lại như những viên đá nhỏ ném vào mặt hồ yên ả, tạo nên gợn sóng làm xáo trộn sự bình yên. Người chồng, dù yêu thương vợ con đến mấy, cũng dần cảm thấy mình không đủ tốt, rằng mọi cố gắng đều bị phủ nhận, và ngôi nhà nơi anh mong tìm được sự an ủi trở thành chốn khiến anh ngần ngại bước vào. Hôn nhân không phải là một cuộc đua để đạt được sự hoàn hảo, mà là hành trình cùng nhau tìm thấy niềm vui trong những điều giản dị. Khi người vợ không ngừng than trách, nàng vô tình dựng lên một bức tường vô hình, ngăn cách trái tim của cả hai. Người đàn ông, sau những giờ lao động mệt nhọc, chỉ mong một nụ cười, một lời động viên, hay đơn giản là sự thấu hiểu. Nhưng nếu thay vào đó, anh chỉ nhận được những câu hỏi đầy trách móc: anh làm gì mà lâu thế? Tháng này tiền đâu mà tiêu? Thì trái tim anh, dù kiên cường, cũng sẽ mỏi mòn. Dần dà, anh trở nên lặng lẽ, không còn muốn chia sẻ, không còn muốn về nhà, bởi nơi ấy chẳng còn là bến bờ của sự an yên mà chỉ là một vòng xoáy của bất mãn. Câu chuyện xưa kể về một người đàn ông nghèo, lấy được một người vợ xinh đẹp. Ban đầu, họ sống hạnh phúc trong căn nhà đơn sơ, nhưng lòng người vợ sớm đổi thay. Khi anh cày cuốc ngoài đồng, nàng than khổ, mơ về một ngôi nhà khang trang. Khi anh vay mượn để mở cửa hàng, nàng lại phàn nàn rằng anh chẳng kiếm được bao nhiêu. Đến khi anh thành công, mua được nhà lầu, xe hơi, nàng vẫn không ngừng so sánh với những người giàu có hơn. Cuối cùng, người đàn ông nhận ra, điều khiến anh đau khổ không phải là nghèo khó, mà là trái tim người vợ mãi không biết đủ. Anh rời đi, không phải vì hết yêu, mà vì hiểu rằng một mái ấm không thể bền vững nếu chỉ một người cố gắng vun đắp, còn người kia chỉ biết đòi hỏi. Cổ nhân dạy, chi túc tiện túc, đãi túc hà thời túc. Biết đủ thì sẽ đủ, không biết đủ thì cả đời chẳng bao giờ trọn vẹn. Người phụ nữ không hài lòng không chỉ làm tổn thương chồng, mà còn tự giam mình trong một vòng tròn bất hạnh. Nàng không thấy rằng hạnh phúc không nằm ở việc có bao nhiêu tiền bạc, mà ở cách ta trân trọng những gì đang hiện diện. Một bữa cơm đạm bạc nhưng đầy tiếng cười, một ánh mắt sẻ chia trong lúc khó khăn, hay một lời khen ngợi nhỏ bé, đó mới là những viên ngọc quý của hôn nhân. Ngược lại, khi nàng chỉ chăm chăm vào những gì thiếu thốn, nàng biến cuộc sống chung thành một cuộc chạy đua không có đích đến, nơi cả hai đều kiệt sức mà chẳng tìm thấy niềm vui. Hậu quả của sự phàn nàn không dừng lại ở người chồng. Con cái, những mầm non lớn lên trong bầu không khí ấy, học cách nhìn đời qua lăng kính tiêu cực. Chúng thấy mẹ mãi bất mãn, và vô tình, chúng cũng quên cách trân trọng những điều giản dị. Một gia đình như thế, dù có đầy đủ vật chất, cũng thiếu đi hơi ấm của sự gắn kết, thiếu đi ánh sáng của niềm tin. Và khi niềm tin phai nhạt, ngôi nhà ấy chẳng khác gì một con thuyền trôi dạt, không biết đâu là bến bờ. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ hay phàn nàn, không biết hài lòng? Hãy quan sát cách nàng đối diện với cuộc sống. Nàng có thường xuyên so sánh bạn với người khác, chỉ trích những gì bạn chưa làm được, thay vì ghi nhận những gì bạn đã cố gắng? Nàng có bao giờ mỉm cười vì một điều nhỏ bé, hay chỉ biết thở dài vì những thứ chưa đạt được? Nếu nàng luôn tìm kiếm khuyết điểm, luôn thấy thiếu thốn, thì đó là dấu hiệu rằng trái tim nàng chưa học được cách biết đủ. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là ngọn gió nâng cánh diều, chứ không phải sợi dây kéo nó rơi xuống.
Hôn nhân như một khu vườn, cần được tưới tắm bằng sự thấu hiểu và trân trọng. Người vợ không chỉ là người bạn đồng hành, mà còn là người giữ hồn cho tổ ấm, khiến nó luôn rực rỡ ánh sáng. Nhưng nếu nàng chỉ biết than vãn, nàng vô tình gieo mầm bất hạnh, khiến khu vườn ấy héo úa. Hãy chọn một người phụ nữ biết nhìn thấy vẻ đẹp trong những điều bình dị, biết dùng lời nói để khơi dậy hy vọng, biết cùng bạn xây dựng hạnh phúc từ những viên gạch nhỏ nhất. Bởi cuối cùng, hạnh phúc không đến từ việc có tất cả, mà từ việc biết yêu thương và hài lòng với những gì ta đang nắm giữ. Nếu bạn thấy nội dung này ý nghĩa, đừng quên đăng ký kênh để đón xem nhiều video hay hơn nhé. 3 người phụ nữ thực dụng, coi trọng vật chất. Hôn nhân như một dòng sông, cần sự hòa quyện của 2 dòng nước để chảy mãi không ngừng. Tình nghĩa là nguồn mạch sâu thẳm, nuôi dưỡng sự bền vững, trong khi vật chất chỉ là lớp sóng lấp lánh bề mặt, thoáng qua và dễ tan. Cổ nhân từng dạy, tiền tài như gió thoảng, chân tình mới là báu vật trọn đời. Một người vợ biết đồng cam cộng khổ, trân quý giá trị tinh thần, sẽ là bến bờ vững chắc cho con thuyền gia đình. Nhưng người phụ nữ đặt vật chất lên trên tất cả, xem hôn nhân như một cuộc giao dịch, thì dù dòng sông có rộng lớn, cũng sớm cạn khô, để lại một lòng sông đầy đá sỏi của sự trống rỗng. Người phụ nữ thực dụng nhìn đời qua lăng kính của tiền bạc và lợi ích. Nàng không tìm kiếm ánh sáng trong tâm hồn người bạn đời, không trân trọng những nỗ lực thầm lặng hay trái tim chân thành của anh. Thay vào đó, nàng đo đếm giá trị của chồng bằng những gì anh sở hữu: một ngôi nhà lớn, một chiếc xe sang, hay một tài khoản dư giả. Sao anh không mua được nhà to như người ta? Xe này cũ rồi, bao giờ mới đổi? Những câu hỏi ấy tưởng chừng vô hại, lại như những nhát dao sắc lạnh, khiến người đàn ông cảm thấy mình chẳng khác gì một cỗ máy kiếm tiền, chứ không phải một người bạn đời được yêu thương. Dần dà, anh nhận ra rằng tình yêu nàng dành cho anh không phải là sự gắn bó tâm hồn, mà chỉ là sự phụ thuộc vào những gì anh có thể mang lại. Hôn nhân không phải là một hợp đồng mua bán, mà là lời hứa cùng nhau vượt qua mọi sóng gió. Khi người vợ chỉ chăm chăm vào vật chất, nàng vô tình biến mái ấm thành một sàn đấu giá, nơi giá trị con người bị định đoạt bởi những con số. Người đàn ông, dù yêu vợ đến mấy, cũng không thể mãi chịu đựng cảm giác bị xem như một công cụ. Anh làm việc ngày đêm, nhưng thay vì lời động viên, anh chỉ nhận được những đòi hỏi không hồi kết. Ngôi nhà có thể khang trang, nhưng thiếu hơi ấm của sự thấu hiểu. Nó chẳng khác gì một lâu đài lạnh lẽo, nơi tiếng cười không vang lên và tình yêu dần phai nhạt. Câu chuyện xưa kể về một người đàn ông chăm chỉ ở một vùng quê nhỏ. Anh làm lụng vất vả để lo cho gia đình, nhưng người vợ từ ngày cưới đã không hài lòng với cuộc sống giản đơn. Nàng mơ về những bữa tiệc xa hoa, những món đồ đắt tiền, và luôn thúc ép chồng phải làm nhiều hơn, kiếm nhiều hơn. Khi công việc của anh gặp trắc trở, thu nhập không còn như trước, nàng trở nên lạnh nhạt, chê bai anh vô dụng. Cuối cùng, nàng rời bỏ anh để chạy theo một người giàu có hơn, nghĩ rằng đó là con đường đến hạnh phúc. Nhưng đời vốn không đơn giản, người chồng sau này vươn lên, trở nên thành đạt, còn người vợ nhận ra rằng những gì nàng theo đuổi chỉ là phù phiếm, còn điều quý giá nhất, một người đàn ông chân thành, đã bị nàng đánh mất. Cổ nhân dạy, thịnh suy là lẽ thường, lòng người bền mới là vàng. Một người vợ thực dụng không thấy rằng hạnh phúc không nằm ở việc có bao nhiêu tiền, mà ở cách ta sẻ chia và trân trọng nhau. Một bữa cơm đạm bạc bên mâm cơm gia đình, một ánh mắt đồng cảm trong lúc khó khăn, hay một cái nắm tay khi giông bão ập đến, đó mới là những viên ngọc quý của hôn nhân. Ngược lại, khi nàng chỉ nhìn vào giá trị vật chất, nàng biến cuộc sống chung thành một cuộc chạy đua vô nghĩa, nơi không ai thực sự chiến thắng. Một gia đình như thế, dù giàu có hôm nay, cũng dễ tan vỡ ngày mai, bởi vật chất có thể mất đi, nhưng tình nghĩa, một khi vỡ, khó lòng hàn gắn. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ thực dụng? Hãy quan sát cách nàng đánh giá con người. Nàng có trân trọng nhân cách, đạo đức, hay chỉ quan tâm đến túi tiền? Nàng có vui khi nhận được một món quà giản dị, hay chỉ hài lòng với những thứ đắt đỏ? Nàng có sẵn lòng cùng bạn vượt qua khó khăn, hay chỉ muốn tận hưởng những ngày sung túc? Nếu trái tim nàng bị chi phối bởi vật chất, thì đó là dấu hiệu rằng nàng không yêu bạn vì chính bạn, mà vì những gì bạn có. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người nắm tay bạn qua mọi thử thách, chứ không phải người chỉ đứng bên bạn khi ánh hào quang còn sáng. Hôn nhân như một khu vườn, cần được tưới tắm bằng sự chân thành và sẻ chia. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người giữ hồn cho tổ ấm, khiến nó luôn rực rỡ ánh sáng. Hãy chọn một người phụ nữ biết quý trọng con người bạn, biết đồng hành qua những ngày giông bão, bởi hạnh phúc thật sự không nằm ở những gì ta sở hữu, mà ở những khoảnh khắc ta cùng nhau xây đắp. 4. Người phụ nữ sống trong quá khứ. Hôn nhân là một cuốn sách, nơi 2 người cùng viết nên những chương mới, để lại phía sau những trang đã khép. Quá khứ
dù đẹp đẽ hay đau thương, chỉ là những dòng chữ đã khô mực, không thể thay đổi. Cổ nhân từng dạy, người ngoái đầu mãi, làm sao thấy đường phía trước. Một người vợ biết trân trọng hiện tại, hướng về tương lai, sẽ là ngọn gió đẩy con thuyền gia đình tiến lên. Nhưng người phụ nữ mãi đắm mình trong những hoài niệm xưa cũ, không thể buông bỏ quá khứ, thì như người đứng lặng bên bờ, để con thuyền trôi xa, mang theo cả hạnh phúc. Người phụ nữ sống trong quá khứ mang trong tim một chiếc bóng không bao giờ phai. Nàng giữ chặt những kỷ niệm về một mối tình đã qua, một người từng xuất hiện trong đời, và để chúng che mờ ánh sáng của người đang đứng bên nàng. Dù người chồng yêu thương nàng hết mực, dù anh cố gắng vun đắp tổ ấm, nàng vẫn vô tình so sánh anh với hình ảnh cũ. Ngày xưa, người ta làm thế này cho tôi, hay nếu tôi chọn khác, có lẽ giờ đã hạnh phúc hơn những lời ấy. Dù buột miệng, lại như mũi tên xuyên qua lòng người đàn ông, khiến anh cảm thấy mình chỉ là một sự thay thế, một lựa chọn không trọn vẹn. Dần dà, trái tim anh nguội lạnh, bởi anh biết, dù có cố gắng bao nhiêu, anh cũng không thể chiếm trọn trái tim nàng. Hôn nhân không phải là nơi để sống với những cái bóng, mà là lời hứa dành trọn vẹn cho nhau. Khi người vợ mãi ôm lấy quá khứ, nàng vô tình dựng lên một bức tường vô hình, ngăn cách hai tâm hồn. Người đàn ông, dù kiên nhẫn, cũng không thể mãi chịu đựng cảm giác bị đặt lên bàn cân với một người đã rời xa. Anh muốn được yêu vì chính mình, không phải vì những gì anh có thể bù đắp cho những tiếc nuối của nàng. Một ngôi nhà như thế, dù có đầy đủ tiện nghi, cũng thiếu đi hơi ấm của sự gắn kết, bởi một trái tim không trọn vẹn không thể tạo nên một mái ấm trọn vẹn. Câu chuyện xưa kể về một người phụ nữ từng trải qua mối tình sâu đậm nhưng dang dở. Sau này, nàng kết hôn với một người đàn ông hiền lành, yêu thương nàng hết lòng. Anh chăm sóc nàng, xây dựng một tổ ấm giản dị nhưng đầy tình nghĩa. Thế nhưng, nàng không thể quên người cũ. Nàng giữ những lá thư, những kỷ vật, và mỗi khi vợ chồng bất hòa, nàng lại buông lời so sánh. Nếu ngày đó tôi chọn khác, có lẽ đã tốt hơn. Người chồng, ban đầu nhẫn nhịn, nhưng dần dà, anh nhận ra mình chỉ là cái bóng lấp đầy khoảng trống trong lòng vợ. Cuối cùng, anh rời đi, không phải vì hết yêu, mà vì hiểu rằng một trái tim không thuộc về mình thì có giữ cũng chỉ là vô nghĩa. Cổ nhân dạy, hoa đã tàn, đừng chờ mùa cũ. Quá khứ, dù đẹp hay buồn, đều là những gì đã qua, không thể thay đổi. Nhiệm vụ của chúng ta là trân trọng hiện tại, nắm lấy tương lai. Người phụ nữ sống trong hoài niệm không chỉ làm tổn thương chồng, mà còn tự giam mình trong một vòng tròn đau khổ. Nàng không thấy rằng, hạnh phúc không nằm ở những gì đã mất, mà ở những gì đang hiện diện. Một người đàn ông sẵn lòng che chở, một mái ấm chờ nàng vun đắp. Một gia đình như thế, nếu thiếu sự toàn tâm, sẽ giống như ngôi nhà thiếu mái, không thể che chắn trước mưa giông. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ sống trong quá khứ? Hãy lắng nghe cách nàng nói về những ngày đã qua. Nàng có thường xuyên nhắc về kỷ niệm cũ, tiếc nuối một người đã xa? Nàng có toàn tâm với mối quan hệ hiện tại, hay luôn để tâm trí lạc về những gì không còn? Nếu trái tim nàng vẫn vướng bận, thì đó là dấu hiệu rằng nàng chưa sẵn sàng cùng bạn viết tiếp chương mới. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người buông tay quá khứ, dành trọn trái tim để cùng bạn vẽ nên tương lai. Hôn nhân như một hành trình, cần cả hai người cùng nhìn về phía trước. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người giữ ngọn lửa, soi sáng con đường chung. Hãy chọn một người phụ nữ biết trân quý hiện tại, biết yêu bạn vì chính bạn, bởi hạnh phúc thật sự không nằm ở những gì đã qua, mà ở những gì ta cùng nhau tạo dựng hôm nay. 5 người phụ nữ ham vui, không vun vén gia đình. Hôn nhân là một ngọn lửa, cần được nuôi dưỡng bằng sự chăm chút và sẻ chia để mãi cháy sáng. Cổ nhân từng dạy, đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm. Một người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người giữ hồn cho mái ấm, khiến nó trở thành chốn bình yên giữa dòng đời giông bão. Nhưng người phụ nữ chỉ mải mê chạy theo những cuộc vui bên ngoài, bỏ quên trách nhiệm vun đắp gia đình, thì những người để ngọn lửa ấy lụi tàn, để lại một ngôi nhà lạnh lẽo, trống trải, nơi tiếng cười không còn vang vọng. Người phụ nữ ham vui đặt sở thích cá nhân lên trên tất cả. Nàng tìm niềm vui trong những buổi tiệc tùng, những chuyến đi xa, hay những cuộc gặp gỡ bạn bè bất tận, nhưng lại quên mất rằng gia đình là nơi cần bàn tay nàng chăm sóc. Bữa cơm gia đình không được chuẩn bị, tâm trạng của chồng con không được để ý, và những khoảnh khắc sum vầy trở thành điều xa xỉ. Tôi cần thời gian cho riêng mình, nàng nói, nhưng không nhận ra rằng khi nàng dành quá nhiều thời gian cho thế giới bên ngoài, nàng đang vô tình để tổ ấm của mình rơi vào khoảng lặng. Người chồng, dù yêu nàng đến mấy, cũng không thể mãi chờ đợi một người vợ không coi gia đình là trọng tâm. Anh bước vào nhà sau một ngày dài, mong một nụ cười, một lời hỏi han, nhưng chỉ thấy sự vắng vẻ, và trái tim anh,
dù kiên cường, cũng dần nguội lạnh. Hôn nhân không phải là nơi để mỗi người sống cho riêng mình, mà là lời hứa cùng nhau xây dựng một mái ấm bền vững. Khi người vợ mải mê với những thú vui cá nhân, nàng vô tình tạo ra một khoảng cách vô hình, khiến chồng và con trở thành những người xa lạ dưới cùng một mái nhà. Người đàn ông có thể chịu đựng bao gian khó ngoài đời, nhưng điều anh khao khát nhất là một nơi để trở về, nơi có hơi ấm, có sự quan tâm, có tiếng nói của người bạn đời. Nếu nơi ấy chỉ là 4 bức tường vô hồn, anh sẽ ngần ngại bước chân, và gia đình, dù khang trang đến đâu, cũng mất đi ý nghĩa của một tổ ấm thực thụ. Câu chuyện xưa kể về một người phụ nữ ở một ngôi làng nhỏ, lấy được người chồng giàu có. Nàng nghĩ rằng, vì chồng mình dư dả, nàng không cần lo toan chuyện nhà. Mỗi ngày, nàng chỉ quan tâm đến những buổi cà phê với bạn bè, những chuyến du lịch xa hoa, hay những bữa tiệc không hồi kết. Bếp nhà hiếm khi đỏ lửa, và người chồng, dù bận rộn, luôn trở về một ngôi nhà thiếu hơi ấm. Ban đầu, anh cố gắng chấp nhận, nghĩ rằng nàng cần thời gian để vui vẻ. Nhưng ngày qua ngày, anh nhận ra mình chẳng khác gì một người khách trọ, đến rồi đi trong chính ngôi nhà của mình. Dần dà, anh trở nên lạnh nhạt, không còn muốn sẻ chia, và khi nàng nhận ra sự xa cách ấy, mọi thứ đã quá muộn. Ngọn lửa gia đình, không được chăm chút, đã tắt từ lâu, để lại một mái ấm trống rỗng. Cổ nhân dạy, nhà không có lửa, sớm muộn cũng lạnh lẽo. Một người vợ ham vui không thấy rằng, hạnh phúc không nằm ở những cuộc vui phù phiếm, mà ở những khoảnh khắc giản dị bên mâm cơm, những lời hỏi han chân thành, hay ánh mắt sẻ chia khi chồng con cần nàng. Một gia đình chỉ bền vững khi cả hai cùng vun đắp, cùng đặt tổ ấm lên trên những cám dỗ bên ngoài. Ngược lại, khi người vợ chỉ sống cho riêng mình, nàng vô tình gieo mầm xa cách, khiến con cái lớn lên trong sự thiếu thốn tình cảm, và người chồng mất đi động lực để giữ gìn mái nhà. Một ngôi nhà như thế, dù giàu có, cũng chẳng thể mang lại niềm vui thực sự. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ ham vui, không vun vén gia đình? Hãy quan sát cách nàng sắp xếp thời gian và ưu tiên của mình. Nàng có dành thời gian cho chồng con, hay luôn bận rộn với những thú vui cá nhân? Nàng có coi trọng những khoảnh khắc sum vầy, hay xem gia đình như một phần phụ trong cuộc sống? Nếu nàng không để tâm đến việc chăm sóc tổ ấm, thì đó là dấu hiệu rằng trái tim nàng chưa thực sự thuộc về gia đình. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người biết giữ lửa, khiến chồng con luôn muốn trở về, chứ không phải người để ngôi nhà trở thành nơi chỉ để đi qua. Hôn nhân, như một khu vườn, cần được tưới tắm bằng sự quan tâm và chăm sóc. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người thổi hồn vào tổ ấm, khiến nó luôn tràn ngập ánh sáng. Hãy chọn một người phụ nữ biết trân quý giá trị của gia đình, biết đặt hạnh phúc chung lên trên những cuộc vui nhất thời, bởi hạnh phúc thật sự không nằm ở những gì lộng lẫy bên ngoài, mà ở những phút giây giản dị, ấm áp bên nhau. Nếu bạn thích nội dung này, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. 6 người phụ nữ kiểm soát, ghen tuông quá mức. Hôn nhân là một điệu múa, nơi hai tâm hồn hòa nhịp trong sự tin tưởng và tự do. Cổ nhân từng dạy, tin nhau thì giữ, nghi nhau thì mất. Một người vợ biết yêu thương đúng cách sẽ là ngọn gió nâng cánh diều, giúp người chồng bay cao mà vẫn an yên. Nhưng người phụ nữ kiểm soát, ghen tuông quá mức, lại như người nắm chặt sợi dây, biến tình yêu thành một chiếc lồng sắt, nơi cả hai đều ngột ngạt, và ngọn lửa đam mê dần lụi tàn trong sự nghi ngờ. Người phụ nữ ghen tuông quá mức không để chồng mình có một khoảng trời riêng. Nàng theo dõi từng bước chân, kiểm tra từng tin nhắn, đặt câu hỏi về mọi mối quan hệ. Anh đi đâu? Gặp ai? Sao trả lời chậm thế? Những câu hỏi ấy, tưởng chừng xuất phát từ tình yêu, lại như những sợi xích trói buộc người đàn ông trong chính ngôi nhà của mình. Dù anh trong sạch, dù anh dành trọn trái tim cho nàng vẫn không tin, bởi trong mắt nàng, không có gì là đáng tin tuyệt đối. Nàng không nhận ra rằng, giữ người như giữ cát trong tay càng siết chặt, cát càng trôi nhanh. Người chồng, dù yêu nàng đến mấy, cũng không thể mãi sống trong cảm giác bị giam cầm. Anh dần mất đi sự tự do, mất đi chính mình, và tình yêu, dù sâu đậm, cũng bị bào mòn bởi sự nghi kỵ. Hôn nhân không phải là nhà tù, mà là nơi hai người cùng nhau xây dựng niềm tin. Khi người vợ kiểm soát mọi hành động của chồng, nàng vô tình biến mái ấm thành một chiến trường, nơi mỗi ngày là một trận đấu để chứng minh sự trung thành. Người đàn ông cần một người vợ là bạn đồng hành, không phải người cai ngục. Anh muốn được tôn trọng, được tự do trong tình yêu, nhưng nếu mỗi bước đi đều bị giám sát, mỗi lời nói đều bị nghi ngờ, anh sẽ cảm thấy mình không còn là một người đàn ông độc lập, mà chỉ là một bóng hình bị điều khiển. Dần dà, anh trở nên mệt mỏi, và dù trái tim vẫn yêu, anh có thể chọn rời xa để tìm lại sự tự do đã mất.
Câu chuyện xưa kể về một người phụ nữ yêu chồng đến mức mù quáng. Nàng sợ mất anh, nên mỗi ngày đều kiểm tra điện thoại, cấm anh giao du với đồng nghiệp nữ, thậm chí lén theo dõi khi anh đi công tác. Ban đầu, người chồng nhẫn nhịn, nghĩ rằng nàng chỉ vì yêu mà hành động vậy. Nhưng theo thời gian, anh cảm thấy ngột ngạt, như thể mình không còn là chính mình. Anh cố gắng giải thích, nhưng sự nghi ngờ của nàng không bao giờ dừng lại. Cuối cùng, dù không có người thứ ba, anh vẫn rời đi, bởi anh hiểu rằng tình yêu không thể tồn tại trong một chiếc lồng. Ngôi nhà ấy từng ấm áp, giờ chỉ còn lại sự im lặng của một trái tim tan vỡ. Cổ nhân dạy, ghen đúng cách, tình yêu bền lâu; ghen quá mức, tình yêu hóa cho tàn. Ghen tuông không xấu, vì nó là dấu hiệu của sự quan tâm, nhưng khi vượt quá giới hạn, nó trở thành lưỡi dao sắc bén, cắt nát niềm tin. Một người vợ yêu thương đúng cách sẽ biết khi nào cần giữ, khi nào nên buông, biết tạo ra cảm giác an toàn mà không cần kiểm soát. Ngược lại, người phụ nữ ghen tuông quá mức chỉ khiến chồng ngày càng xa cách, bởi không ai có thể yêu mãi trong sự trói buộc. Một gia đình như thế, dù chưa tan vỡ, cũng thiếu đi hơi ấm của sự thấu hiểu, và con cái, lớn lên trong bầu không khí ấy, có thể học cách nghi ngờ thay vì tin tưởng. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ kiểm soát, ghen tuông quá mức? Hãy quan sát cách nàng phản ứng với các mối quan hệ của bạn. Nàng có thường xuyên đặt câu hỏi dò xét, yêu cầu bạn báo cáo từng chi tiết nhỏ? Nàng có để bạn có không gian riêng, hay luôn áp đặt những quy tắc vô lý? Nếu nàng không thể tin tưởng bạn, thì đó là dấu hiệu rằng trái tim nàng bị chi phối bởi sự bất an, chứ không phải tình yêu trọn vẹn. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người xây dựng niềm tin, chứ không phải người phá vỡ nó bằng sự nghi ngờ. Hôn nhân, như một khu vườn, cần được tưới tắm bằng sự tự do và tin tưởng. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người giữ ngọn lửa, soi sáng con đường chung. Hãy chọn một người phụ nữ biết yêu bằng sự thấu hiểu, biết đặt niềm tin vào bạn, bởi hạnh phúc thật sự không nằm trong sự kiểm soát, mà trong những phút giây cả hai cùng tự do mà vẫn thuộc về nhau. 7. Người phụ nữ lăng nhăng, thiếu chung thủy. Hôn nhân là một giao kèo thiêng liêng, nơi hai tâm hồn tự nguyện trao nhau lời thề trọn đời, dựng xây một mái ấm trên nền tảng của niềm tin và sự chung thủy. Cổ nhân từng dạy, chữ chung không giữ, chữ tình cũng vơi. Một người vợ biết trân trọng đạo nghĩa vợ chồng, dù không rực rỡ sắc màu, vẫn là viên ngọc quý, khiến gia đình mãi bền vững. Nhưng người phụ nữ lăng nhăng, dễ rung động trước cám dỗ, lại như một vết nứt nhỏ trên bức tường kiên cố, chỉ cần một cơn gió thoảng qua cũng đủ khiến cả ngôi nhà sụp đổ, để lại những mảnh vỡ không thể hàn gắn. Người phụ nữ thiếu chung thủy không giữ được trái tim mình trong vòng tay của hôn nhân. Nàng có thể từng thề nguyền ngọt ngào, từng hứa hẹn một đời gắn bó, nhưng khi ánh hào quang của sự mới mẻ lóe lên, nàng dễ dàng để lòng mình lạc lối. Một lời tán tỉnh vu vơ, một sự chú ý từ người khác, hay một phút yếu lòng trước những điều chưa từng trải, tất cả đều có thể khiến nàng bước qua ranh giới của sự chung thủy. Chỉ là thoáng qua, nàng tự nhủ, nhưng không nhận ra rằng niềm tin trong hôn nhân giống như chiếc bình pha lê, chỉ một vết dạn cũng đủ để nó vỡ vụn. Người chồng, dù yêu nàng đến mấy, cũng không thể mãi tha thứ cho một trái tim đã chia sẻ với kẻ khác. Anh tổn thương, không chỉ vì sự phản bội, mà vì ngôi nhà anh dốc lòng xây dựng đã mất đi ánh sáng của sự tin cậy. Hôn nhân không phải là trò chơi cảm xúc, mà là một cam kết đòi hỏi sự chân thành tuyệt đối. Khi người vợ lăng nhăng, nàng không chỉ phá vỡ lời thề với chồng, mà còn để lại vết sẹo sâu sắc trong tâm hồn con cái. Những đứa trẻ lớn lên trong bóng tối của sự bất an, có thể mất niềm tin vào tình yêu, vào gia đình. Người đàn ông, dù kiên cường, cũng khó lòng tiếp tục bước đi bên một người vợ không còn coi trọng anh. Anh có thể tha thứ một lần, nhưng vết thương ấy không bao giờ lành hẳn. Và mỗi lần nhìn vào mắt nàng, anh chỉ thấy một câu hỏi day dứt, liệu nàng có thực sự thuộc về mình? Câu chuyện xưa kể về một người đàn ông ở vùng quê nhỏ, yêu thương vợ hết mực. Anh làm lụng ngày đêm, không màng khó nhọc, chỉ mong vợ con được no đủ. Nhưng người vợ không trân trọng điều ấy. Nàng thường so sánh anh với những người đàn ông khác, rồi dần tìm đến một người giàu có hơn, nghĩ rằng đó là con đường đến hạnh phúc. Nàng giấu giếm, tin rằng chồng sẽ không bao giờ biết. Nhưng sự thật, như ánh mặt trời, không thể che mãi. Khi mọi chuyện vỡ lở, người chồng, dù còn yêu, chọn rời đi. Anh không trách nàng, chỉ buồn rằng một trái tim đã đổi thay thì chẳng thể quay về như xưa. Người vợ, sau này hối hận, nhưng bát nước đổ đi, làm sao hốt lại. Ngôi nhà ấy, từng rộn ràng, giờ chỉ còn là một ký ức tan vỡ. Cổ nhân dạy, đàn bà trăm nết, chung thủy là nét đẹp nhất. Một người vợ không cần sắc nước hương trời, không cần tài năng vượt bậc,
Nhưng nếu nàng biết giữ lòng trung thủy, nàng chính là báu vật vô giá trong đời người đàn ông. Hạnh phúc gia đình không nằm ở tiền bạc hay địa vị, mà ở sự gắn kết giữa hai tâm hồn biết dành trọn cho nhau. Khi sự trung thủy bị đánh mất, hôn nhân chỉ còn là một vỏ bọc trống rỗng, nơi niềm vui không thể nảy mầm. Một gia đình như thế, dù chưa tan vỡ, cũng thiếu đi hơi ấm của sự an yên, và con cái, lớn lên trong bầu không khí ấy, có thể học cách yêu nửa vời thay vì trọn vẹn. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ lăng nhăng, thiếu trung thủy? Hãy quan sát cách nàng đối xử với các mối quan hệ khác giới. Nàng có thích tìm kiếm sự chú ý từ người khác, có duy trì những mối quan hệ mập mờ không rõ ràng. Nàng có trân trọng giá trị của hôn nhân, hay dễ dàng để lòng mình rung động trước cám dỗ. Nếu nàng không coi trọng sự trung thủy, thì dù hôm nay nàng là vợ bạn, ngày mai nàng cũng có thể đổi lòng. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người đặt gia đình lên trên tất cả, biết giữ trái tim mình chỉ dành cho bạn. Hôn nhân, như một khu vườn, cần được tưới tắm bằng sự chân thành và cam kết. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người giữ ngọn lửa, soi sáng con đường chung. Hãy chọn một người phụ nữ biết trân quý giá trị của lời thề, biết dành trọn trái tim cho gia đình, bởi hạnh phúc thật sự không nằm ở những gì mới mẻ ngoài kia, mà ở những gì ta chân thành gìn giữ bên nhau. 8 người phụ nữ quá tự lập, không cần bạn đời. Hôn nhân là một hành trình đồng hành, nơi hai người cùng nắm tay, chia sẻ mọi niềm vui, nỗi buồn và cùng nhau vượt qua những thử thách của cuộc đời. Cổ nhân từng dạy, vợ chồng như đũa có đôi, một chiếc lẻ loi, bữa ăn chẳng tròn. Một người vợ độc lập là điều đáng quý, nhưng nếu nàng quá tự lập, đến mức không cần người bạn đời bên cạnh, thì hôn nhân chẳng khác gì hai con đường song song, mãi mãi không giao nhau, để lại một khoảng trống không thể lấp đầy. Người phụ nữ quá tự lập dựng lên một pháo đài kiên cố quanh mình, nơi nàng tự mình giải quyết mọi khó khăn, tự mình gánh vác mọi trách nhiệm. Từ những việc nhỏ như sửa đồ trong nhà, đưa đón con cái, đến những quyết định lớn như tài chính hay tương lai gia đình, nàng đều làm một mình, không hỏi ý kiến, không cần sự giúp đỡ. Tôi tự lo được, nàng nói, nhưng không nhận ra rằng, khi nàng từ chối sự sẻ chia, nàng đang vô tình đẩy người chồng ra khỏi cuộc sống của mình. Người đàn ông, dù yêu nàng đến mấy, cũng không thể mãi đứng ngoài lề, nhìn nàng tự mình xoay sở. Anh khao khát được che chở, được đồng hành, nhưng nếu mọi nỗ lực của anh đều bị gạt đi, anh sẽ cảm thấy mình chỉ là một cái bóng, không có giá trị trong ngôi nhà chung. Hôn nhân không phải là sân khấu để mỗi người độc diễn, mà là nơi hai người cùng nhau viết nên một bản nhạc hòa hợp. Khi người vợ quá tự lập, nàng vô tình khiến người chồng mất đi vai trò của mình. Anh muốn được là chỗ dựa, được góp sức vào những khó khăn, nhưng nếu nàng không để anh có cơ hội, anh sẽ dần trở nên lạc lõng. Một ngôi nhà như thế, dù mọi thứ đều trơn tru, cũng thiếu đi hơi ấm của sự gắn kết. Người đàn ông, dù kiên nhẫn, cũng không thể mãi sống trong cảm giác thừa thãi. Anh có thể tự hào về sự giỏi giang của vợ lúc ban đầu, nhưng theo thời gian, anh sẽ tự hỏi, nếu nàng không cần mình, thì mình ở đây để làm gì? Câu chuyện xưa kể về một người phụ nữ tài giỏi, tự tay xây dựng sự nghiệp và chăm lo mọi việc trong nhà. Nàng tin rằng, phụ nữ không cần dựa dẫm vào ai, nên từ chuyện nhỏ đến chuyện lớn, nàng đều tự quyết định, không hỏi ý chồng. Ban đầu, người chồng cảm thấy may mắn, nghĩ rằng mình có một người vợ mạnh mẽ, không đòi hỏi gì. Nhưng ngày qua ngày, anh nhận ra mình chẳng khác gì một người khách trong cuộc đời nàng. Không có việc gì anh có thể giúp, không có quyết định nào anh được tham gia. Dần dà, anh trở nên lặng lẽ, và cuối cùng, anh rời đi, không phải vì hết yêu, mà vì không muốn sống trong một cuộc hôn nhân mà mình không có chỗ đứng. Ngôi nhà ấy, từng ngăn nắp, giờ chỉ còn lại sự trống trải của một trái tim cô đơn. Cổ nhân dạy, đồng vợ đồng chồng, tát biển Đông cũng cạn. Hôn nhân là sự sẻ chia, không phải để một người gánh hết mọi thứ. Một người vợ quá tự lập, dù mạnh mẽ, cũng vô tình gieo mầm xa cách, khiến người chồng mất đi sự kết nối với gia đình. Một gia đình như thế, dù chưa tan vỡ, cũng thiếu đi ánh sáng của sự thấu hiểu, và con cái, lớn lên trong bầu không khí ấy, có thể học cách sống riêng lẻ thay vì cùng nhau. Hạnh phúc gia đình không nằm ở việc ai mạnh hơn ai, mà ở cách cả hai cùng nhau gánh vác, cùng nhau trưởng thành. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ quá tự lập? Hãy quan sát cách nàng đối diện với những tình huống cần sự giúp đỡ. Nàng có sẵn sàng để bạn chia sẻ công việc, hay luôn tự mình làm tất cả? Nàng có coi trọng ý kiến của bạn trong những quyết định quan trọng, hay xem bạn như một phần không cần thiết? Nếu nàng không để bạn có chỗ đứng trong cuộc sống của mình, thì đó là dấu hiệu rằng trái tim nàng chưa thực sự mở ra cho sự đồng hành. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người biết cân bằng giữa độc lập và sẻ chia, biết để bạn trở thành một phần không thể thiếu trong đời nàng.
Hôn nhân như một khu vườn, cần được tưới tắm bằng sự đồng lòng và thấu hiểu. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành, mà còn là người giữ ngọn lửa, soi sáng con đường chung. Hãy chọn một người phụ nữ biết trân quý sự sẻ chia, biết cùng bạn xây dựng một tổ ấm đúng nghĩa, bởi hạnh phúc thật sự không nằm ở việc một mình mạnh mẽ, mà ở những phút giây cả hai cùng nắm tay, dìu nhau đi đến cuối đời. Nếu bạn thấy nội dung này ý nghĩa, đừng quên đăng ký kênh để đón xem nhiều video hay hơn nhé. 9 người phụ nữ thích so sánh, không trân trọng hiện tại. Hôn nhân là một khu vườn, nơi hai tâm hồn cùng gieo mầm, tưới tắm để những đóa hoa hạnh phúc nở rộ. Cổ nhân từng dạy, đứng núi này trông núi nọ, rốt cuộc mất cả hai. Một người vợ biết nhìn vào những điều tốt đẹp của người bạn đời, biết trân quý hiện tại, sẽ khiến khu vườn ấy mãi xanh tươi. Nhưng người phụ nữ thích so sánh, luôn thấy chồng mình chưa đủ, lại như người chỉ chăm chăm nhìn ra cánh đồng nhà bên, để khu vườn của mình héo úa, và hạnh phúc, dù gần gũi, cũng dần tan biến trong những tiếc nuối vô nghĩa. Người phụ nữ thích so sánh không bao giờ hài lòng với những gì mình đang có. Nàng không thấy ánh sáng trong những nỗ lực của chồng một ngày làm việc vất vả, một món quà giản dị, hay một lời yêu thương chân thành. Thay vào đó, nàng để ánh mắt mình lạc về những chân trời xa lạ, nơi người khác dường như thành công hơn, giàu có hơn, lãng mạn hơn. Sao anh không mua được nhà lầu như người ta? Chồng nhà kia đã thăng chức, còn anh thì vẫn thế. Những lời ấy, dù vô tình, lại như cơn gió lạnh thổi qua ngọn lửa gia đình, khiến nó lập lòe, trực tắt. Người chồng, dù yêu nàng đến mấy, cũng không thể mãi chịu đựng cảm giác bị đặt lên bàn cân, nơi anh luôn là kẻ thua cuộc. Hôn nhân không phải là cuộc đua để đạt được sự hoàn hảo, mà là hành trình cùng nhau tìm thấy niềm vui trong những điều giản dị. Khi người vợ không ngừng so sánh, nàng vô tình biến mái ấm thành một đấu trường, nơi người đàn ông phải cạnh tranh với những cái bóng không thật. Anh cố gắng hết sức, nhưng thay vì lời động viên, anh chỉ nhận được những cái thở dài và những lời trách móc. Một ngôi nhà như thế, dù đầy đủ tiện nghi, cũng thiếu đi hơi ấm của sự thấu hiểu. Người đàn ông, dù kiên cường, cũng dần mất đi động lực, bởi anh biết, dù có làm tốt đến đâu, anh cũng không bao giờ đủ trong mắt nàng. Câu chuyện xưa kể về một người phụ nữ lấy chồng là một thầy giáo nghèo. Ban đầu, nàng yêu sự hiền lành, giản dị của anh, nhưng theo thời gian, nàng bắt đầu nhìn ra ngoài. Bạn bè của nàng có chồng làm giám đốc, sở hữu nhà cao cửa rộng, và nàng dần cảm thấy chồng mình thua kém. Mỗi ngày, nàng buông những lời khó nghe, nhìn người ta mà xem, anh có làm được như họ không? Người chồng, từng tự hào vì sự chân thành của mình, trở nên tự ti, ánh mắt anh phai nhạt niềm vui. Cuối cùng, anh chọn rời đi, không phải vì hết yêu, mà vì anh hiểu rằng, một trái tim mãi so sánh không thể dành cho anh tình yêu trọn vẹn. Sau này, người phụ nữ ấy nhận ra, người chồng nàng từng xem thường chính là người yêu nàng nhất, nhưng hạnh phúc, như dòng nước, đã trôi qua kẽ tay, không thể nắm lại. Cổ nhân dạy, 100 người khen không bằng một người hiểu. Một người vợ không cần phải ca tụng chồng, nhưng nàng cần biết nhìn vào những điểm sáng của anh, biết trân trọng những gì anh mang lại, dù nhỏ bé hay lớn lao. Người phụ nữ thích so sánh không thấy rằng, mỗi người có một hành trình riêng, mỗi gia đình có một giá trị riêng. Khi nàng chỉ chăm chăm vào những gì chồng chưa đạt được, nàng vô tình gieo mầm bất mãn, khiến cả hai rơi vào một vòng xoáy mệt mỏi. Một gia đình như thế, dù chưa tan vỡ, cũng thiếu đi ánh sáng của niềm tin, và con cái, lớn lên trong bầu không khí ấy, có thể học cách chạy theo những điều phù phiếm thay vì trân quý những gì gần gũi. Hậu quả của sự so sánh không chỉ dừng lại ở người chồng. Người phụ nữ, trong cơn mải mê nhìn ra ngoài, đánh mất khả năng tận hưởng hiện tại. Nàng không thấy rằng, hạnh phúc không nằm ở việc có được những gì người khác có, mà ở cách ta yêu thương những gì đang hiện diện. Một bữa cơm đạm bạc bên mâm cơm gia đình, một cái nắm tay trong lúc khó khăn, hay một nụ cười sẻ chia, đó mới là những viên ngọc quý của hôn nhân. Ngược lại, khi nàng biến cuộc sống chung thành một cuộc ganh đua không hồi kết, nàng không chỉ làm tổn thương chồng, mà còn tự giam mình trong một nhà tù của sự bất mãn, nơi niềm vui không bao giờ đủ. Làm thế nào để nhận ra một người phụ nữ thích so sánh, không trân trọng hiện tại? Hãy quan sát cách nàng đối diện với cuộc sống. Nàng có thường xuyên nhìn vào những gì người khác đạt được, rồi chê bai những gì bạn đang có? Nàng có ghi nhận những nỗ lực của bạn, hay chỉ thở dài vì những gì bạn chưa làm được? Nếu nàng luôn thấy thiếu thốn, luôn đặt bạn bên cạnh những cái bóng xa lạ, thì đó là dấu hiệu rằng trái tim nàng chưa học được cách biết đủ. Một người vợ yêu thương thật lòng sẽ là người nhìn thấy ánh sáng trong bạn, biết khích lệ thay vì so sánh, biết yêu bạn vì chính con người bạn, không vì những gì bạn sở hữu. Hôn nhân, như một dòng sông, cần sự hòa quyện của hai dòng nước để chảy mãi không ngừng. Người vợ không chỉ là bạn đồng hành,
mà còn là người giữ hồn cho mái ấm, khiến nó luôn rực rỡ ánh sáng. Nhưng nếu nàng chỉ biết nhìn ra xa, nàng vô tình để dòng sông ấy cạn khô, và hạnh phúc, dù từng trong tầm tay, cũng trôi mất. Hãy chọn một người phụ nữ biết trân quý hiện tại, biết dùng tình yêu để nuôi dưỡng những gì đang có, bởi hạnh phúc thật sự không nằm ở việc đạt được những gì người khác có, mà ở những phút giây ta cùng nhau gìn giữ, cùng nhau vun đắp. Hôn nhân hạnh phúc là bức tranh được vẽ bằng sự tôn trọng, tin tưởng và trân quý. Lời dạy cổ nhân như ngọn đèn soi lối, giúp ta tránh những lầm lỡ, xây dựng tổ ấm bền vững. Hãy chọn bạn đời bằng trái tim sáng suốt, để tình yêu mãi là nơi nương tựa. Đừng quên theo dõi kênh Tư duy cổ nhân, nơi những giá trị trường tồn được sẻ chia, dẫn bạn đến cuộc sống ý nghĩa hơn. Nhấn đăng ký ngay hôm nay, cùng nhau khám phá kho tàng tri thức vượt thời gian.